đây bán theo thố nè, có một thố gì có khi 1 đồng 2 đồng. Xin chào mọi người đã đến với kênh Gà Chip Đi Bụi. Dành cho người mới lần đầu ghé thăm kênh thì mình là Gà và bạn cùng nhà với mình là Chip. Hiện tại tụi mình đang sống và làm việc tại thành phố Birmingham, Vương quốc Anh. Tụi mình rất vui khi báo với cả nhà một tin là Chip nhà mình vừa nhận được visa định cư sau 5 năm làm việc tại Anh đó. Tụi mình xin lan tỏa niềm vui này đến với cả nhà nha. Nhân đây, mình xin chia sẻ về những điều kiện cần và đủ để có thể apply visa lao động tay nghề cao hay còn gọi là Skilled Worker Visa, cũng như những quyền lợi và khó khăn đối với Skilled Worker Visa nha. Xin cả nhà lưu ý giúp mình là tụi mình không phải là luật sư, cũng không phải là chuyên gia tư vấn du học, làm việc hay là định cư nước ngoài đâu nha. Đây hoàn toàn là hành trình của riêng cá nhân tụi mình, không áp dụng cho tất cả những trường hợp khác. Nên nếu mọi người có thắc mắc, mình xin trả lời hoặc là gợi ý trong khả năng của mình thôi. Còn lại mình sẽ để link bên dưới để mọi người tham khảo nha. Mục đích mình làm chiếc video này là để tri ân đến những người đã giúp đỡ mình trong quá trình mình gặp trục trặc với visa và xin chia sẻ tài liệu tham khảo này đến cho những người cần nha. Ok, bây giờ mình vô mục thứ nhất. Điều kiện để có Skilled Worker Visa hay còn gọi là Visa Tier 2 thì bạn phải có job offer từ phía công ty bảo lãnh của bạn. Đồng thời công ty đó phải làm giấy bảo lãnh cho bạn hay còn gọi là COS, viết tắt của Certificate of Sponsorship. Tuy nhiên không phải công ty nào cũng có thể bảo lãnh visa Skilled Worker cho bạn đâu nha. Họ phải đáp ứng được những tiêu chí như sau. Đầu tiên là họ phải chứng minh được trong một khoảng thời gian dài họ không tìm được bất kỳ người bản địa nào phù hợp với vị trí này. Thứ hai, mỗi năm công ty đó chỉ có thể bảo lãnh với một số lượng nhân sự có hạn thôi, mà nhất là nhân sự nước ngoài đó. Thứ ba, công ty đó phải đăng ký license sponsor trên trang chính phủ của Anh. Tiếp theo, mức lương tối thiểu hay còn gọi là minimum salary. Đây là mức lương tối thiểu mà công ty phải trả cho bạn ít nhất là 38.700 bảng một năm. Đây là mức quy định của chính phủ Anh mới được cập nhật vào tháng 4 năm 2024 nha mọi người. Trước đó mức tối thiểu bạn cần thì chỉ có là từ 29.000 bảng một năm thôi. Bên cạnh đó bạn cần kiểm tra cụ thể vị trí công việc của bạn liệu đã được công ty đảm bảo mức lương trung bình mà vị trí đó đã yêu cầu hay chưa, hay còn gọi là going rate. Số giờ làm việc một tuần theo độ tuổi có thỏa điều kiện theo luật của UK hay không, hay còn gọi là minimum wage. Nếu chưa đảm bảo được một trong những điều kiện trên, rất có thể bạn sẽ bị fail ngay từ vòng giữ xe khi mà apply visa đó nghe. Mỗi loại công việc hợp lệ của UK đều được biểu diễn dưới dạng một mã công việc tương ứng hay còn gọi là occupation code. Bạn có thể search dựa trên tên hoặc là tính chất công việc. Nếu bạn đã nhận được job offer rồi thì hãy mạnh dạn hỏi nhà tuyển dụng về occupation code của bạn nha. Ví dụ vậy cho dễ hiểu nè, bạn A được một công ty bảo lãnh với mức lương là 39.000 bảng một năm với vị trí là Electrical Engineer, có mã occupation code là 2123. Nếu nhìn qua có vẻ là trường hợp của bạn A đã đủ điều kiện với mức lương tối thiểu năm là trên 38.700 bảng đúng không? Tuy nhiên, khi search trong bảng going rate như hiện tại thì vị trí công việc của bạn phải đạt mức lương trung bình thấp nhất là 43.900 bảng một năm. Vậy túm lại, bạn A không đủ điều kiện để apply visa Skilled Worker hoặc là sẽ bị reject á. Nên mọi người lưu ý kiểm tra thật kỹ hoặc deal lại với nhà tuyển dụng để tránh việc bị fail không mong muốn nha. Lưu ý sẽ có một số trường hợp ngoại lệ. Nếu công việc của bạn không đáp ứng được mức lương tối thiểu năm vẫn được chấp nhận đó nha mọi người. Áp dụng cho người dưới 26 tuổi hoặc đang đi học hoặc là mới tốt nghiệp, đang trong quá trình đào tạo hoặc là những người có bằng cấp thạc sĩ, tiến sĩ về khoa học kỹ thuật, toán học, nhất là đối với những người làm ở mảng giáo dục hoặc y tế. Cái này mọi người tìm hiểu thêm ở link bên dưới nha. Tiếp theo,
Trình độ tiếng Anh. Người lao động phải chứng minh trình độ tiếng Anh thông qua các chứng chỉ quốc tế có giá trị quy đổi tương ứng như IELTS 4.0 do UKVI cấp, tương ứng với chứng chỉ CGSE Level A hoặc là chứng chỉ CEFR B1. Ngoài ra, một số quốc gia sử dụng tiếng Anh là ngôn ngữ chính hoặc trong quá trình giảng dạy sẽ được miễn điều kiện này. Nếu bạn là công dân của nước đó, ví dụ như là Úc, Mỹ, Canada và một số quốc gia khác, bạn sẽ được miễn trình độ tiếng Anh nhé. Để biết mình có được miễn điều kiện này hay không, mời mọi người tham khảo trên trang chính phủ của Anh nha. Duration. How long can you stay là thời hạn bạn có thể apply visa skilled worker, tối đa là tới 5 năm. Tùy vào từng công ty, họ có thể bảo lãnh cho bạn maximum 5 năm luôn, hoặc là bảo lãnh theo từng năm một. Như Chip nhà mình á, thì được công ty bảo lãnh một lần 3 năm thôi. Sau 3 năm thì mình phải xin bảo lãnh tiếp, hoặc là tìm công ty bảo lãnh khác. Ngoài ra, trong quá trình làm việc mà bạn muốn đổi công ty khác á, thì dù cho visa của bạn có còn hạn hay không, bạn phải xin lại visa mới đó nghe. Chi phí làm visa mình sẽ nói cụ thể ở video tiếp theo nha mọi người. Tiếp theo về quyền lợi, như mình đã đề cập trong video hành trình tìm việc của tụi mình trước đó, thì khi bạn có skilled worker visa, bạn hoàn toàn có thể bảo lãnh partner, vợ, chồng, con cái dưới dạng là dependent visa. Họ cũng sẽ có thời hạn cư trú tương ứng với lại thời hạn visa của bạn luôn. Đặc biệt họ có thể đi học, đi làm mà không có bất kỳ giới hạn nào hết. Như trường hợp của mình nè, do mình là người phụ thuộc của Chip nên cơ hội công việc của mình đó nhiều hơn. Công ty không cần phải làm các thủ tục bảo lãnh cho mình và mình có thể đi làm liền được luôn. Hơn nữa là cũng đỡ bị ép lương á mọi người. Dành cho những ai chưa biết, khi mình đi theo visa dạng này, sau 5 năm mình có thể xin visa định cư hay còn gọi là ILR, tắt của Indefinite Leave to Remain. Sau khi có visa định cư, bạn có thể tự do kiếm những công việc mà bạn mong muốn mà không còn bị giới hạn hay phụ thuộc vào công ty bảo lãnh nữa. Bên cạnh đó, 1 năm sau khi bạn có visa định cư, bạn có thể apply quốc tịch Anh luôn á. Nếu bạn có con sinh ra ở Anh, ngay khi bạn có ILR, gọi là visa định cư ha, thì bé sẽ được nhập quốc tịch Anh và nghiễm nhiên trở thành công dân Anh liền mà không cần phải có thời gian chờ. Đây là đặc quyền mà tụi mình luôn hướng tới. Tụi mình mong muốn được đi thăm người thân, đi du lịch khắp nơi trên thế giới mà không cần bị lệ thuộc visa nữa. Tuy nhiên, hành trình nào bao giờ cũng có những cái sự đánh đổi hết. Có cái này sẽ mất cái kia. Không có con đường nào là dễ dàng hết đó mọi người. Ngoài những quyền lợi nghe có vẻ hấp dẫn ở trên, thực tế cũng không ít những khó khăn và rủi ro mà người lao động nước ngoài đã, đang và sẽ có thể gặp phải. Mình hy vọng chiếc video này sẽ giúp mọi người có cái nhìn toàn cảnh hơn, từ đó có thêm những tham khảo và lựa chọn cho riêng mình nha. Mọi người biết không, một cái tờ giấy bảo lãnh mà công ty cấp cho bạn á, có giá khá là đắt á. Đối với công ty nhỏ là khoảng 364 bảng một người một năm, là khoảng 12 triệu Việt Nam đồng. Còn đối với công ty vừa và lớn thì rơi vào khoảng 1.000 bảng một năm, có nghĩa là 32 triệu Việt Nam đồng. Rồi cứ thế mọi người nhân lên, ví dụ như người ta tuyển mình bao nhiêu năm thì mình cứ nhân bấy nhiêu năm lên ha. Và đó là lý do tại sao họ khá nghiêm ngặt trong quá trình tuyển dụng và dè dặt trong việc cấp thời hạn visa cho bạn á, để tránh những rủi ro trong quá trình thuê nhân sự nước ngoài. Một số công ty có thời gian thử việc khá dài và căng thẳng. Nếu không đảm bảo chất lượng công việc hoặc cảm thấy khó hòa nhập với môi trường làm việc mới, rất có thể bạn vừa qua UK làm việc là đã phải quay về rồi, hoặc thời gian thử việc sẽ bị kéo dài, từ 3 tháng sẽ trở thành 6 tháng hoặc cho tới 1 năm. Thời gian đầu bạn Chip nhà mình vừa đi làm vừa đi kiếm nhà khá là căng thẳng đó mọi người, lại còn lo thử việc không được nữa, mới qua lạ nước lạ cái mà, khá là stress luôn. Rồi lúc gần tới ngày gia hạn visa, mình cũng phải kiểm tra trước là công ty của mình đó liệu có bảo lãnh tiếp hay không, để còn biết mà đi kiếm công ty khác. Thời buổi này làn sóng sa thải lớn lắm mọi người, nên cái gì mình cũng phải chuẩn bị trước hết đó. Mình đâu biết công ty đang làm ăn được lại đột nhiên gặp vấn đề gì đâu, đúng không?
Vì kiếm một công ty bảo lãnh khác á, cũng không có dễ đâu mọi người. Chip là chuyên gia bị từ chối á, vì Chip bảo là Chip cần bảo lãnh visa á. Thế là khó nhảy việc. Mình nói là khó thôi chứ không phải là không có đâu. Mọi người cố gắng kiên trì là sẽ tìm ra thôi à. Có một bất lợi vô hình đối với Skilled Worker Visa như thế này nè mọi người. Do công ty chịu trách nhiệm bảo lãnh cho bạn á, họ phải đóng các khoản phí bảo lãnh và những thứ liên quan khác. Nên mức lương mà họ đi với mình thường là ít hơn mức thông thường so với thị trường, trả cho cùng một vị trí, có cùng tính chất công việc như nhau luôn. Đó là thiệt thòi thứ nhất. Thứ hai, bạn phải hầu như chứng minh năng lực lại từ đầu luôn. Số năm kinh nghiệm làm việc của bạn ở những nơi khác á, chỉ mang tính chất tham khảo thôi. Và văn hóa làm việc ở UK là bạn phải chứng minh năng lực, bạn phải làm việc được, chủ động xin tăng lương thì họ mới tăng cho mình nha. Còn không á là không có tăng gì luôn, họ không có chủ động đâu. Đừng ngần ngại cái khoản này nha mọi người, vì ngại là có hại đó. Đúng là mức lương của UK so với Việt Nam á, thì cũng tương đối khá, nhưng bù lại chi phí sinh hoạt cũng đắt đỏ không kém. Đặc biệt là ở những thành phố lớn, nó hầu như là tỷ lệ thuận với tiền lương của bạn kiếm được luôn á. Cố gắng tiết kiệm lắm thì mới có dư, gửi về Việt Nam cho gia đình thì mới có giá trị. Nhưng tụi mình vẫn chọn con đường này vì những lợi ích khác mà không có giá trị quy đổi bằng tiền được. Mình có làm video về chi phí sinh hoạt ở Birmingham, một trong những thành phố lớn của Anh, nơi tụi mình đang sinh sống á. Mình sẽ để phần thông tin bên trên này cho mọi người tham khảo nha. Ngoài ra, nếu mà bạn dẫn vợ, chồng hoặc con cái theo, hãy chuẩn bị một tinh thần và hành trang thật vững vàng nha. Vì thời gian đầu qua đây á, sẽ có rất nhiều bỡ ngỡ đó. Từ khác biệt ngôn ngữ nè, văn hóa nè, môi trường sống, học tập và làm việc, các mối quan hệ xã hội. Rồi thời tiết thì mưa nắng thất thường, bất tiện trong ăn uống và bất tiện trong sự tiện nghi vốn có ở Việt Nam. Tất cả những yếu tố đó sẽ phần nào ảnh hưởng đến bạn, bào mòn tinh thần của bạn. Nếu bạn chưa thật sự chuẩn bị chu đáo thì rất có thể bạn sẽ up down như mình đó. Thậm chí mình cũng đã từng có ý định về Việt Nam lúc mới qua đây á mọi người. Nhưng mình đã tự đặt cho mình một mốc thời gian để tập thích nghi. Bây giờ thì mình ổn rồi nè. Mong mọi người chân cứng đá mềm, cứ nhắc nhở về mục tiêu ban đầu của mình, những gì mình nhận được sau hành trình này, rồi tập thích nghi và thử làm cái mới để tiếp tục tận hưởng quãng đường đẹp đẽ này nha. Video tuần này là khá dài rồi. Cảm ơn mọi người đã cố gắng theo dõi video đến giờ phút này. Nếu thấy hay hãy cho mình một like, share, comment bên dưới nha. Lần tới mình sẽ nói về cách để mọi người apply Skilled Worker Visa nhé. Chúc mọi người một buổi tối cuối tuần vui vẻ. Hẹn gặp mọi người ở những video tiếp theo nha. Bye bye.